Xin chào tất cả các bạn, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của Lala Plus. Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ tiếp tục học về các điều khoản quan trọng trong tiêu chuẩn ISO 9001. Ngày hôm trước chúng ta đã học tới đâu rồi nhỉ Lulu ơi? Hôm trước ông đã chia sẻ xong điều khoản 4 bối cảnh của tổ chức rồi đấy. À đúng rồi, chúng ta đến đi với nhau hết tất cả các điều khoản nhỏ của điều khoản lớn 4 bối cảnh của tổ chức. Điều khoản này dài phết ông nhỉ? Có tận 4 hạng mục nhỏ: 4.1, 4.2, 4.3, 4.4. Hy vọng các điều khoản tiếp theo nó ngắn hơn không ạ? Rất tiếc với ông, điều khoản 4 lại là điều khoản ngắn nhất trong cả bộ tiêu chuẩn ISO 9001. Các điều khoản sau sẽ dài hơn đấy. Ồ, thế à? Thế mà tôi cứ tưởng. Đâu sẽ có đó, Hà Nội không vội được đâu. Hôm nay tôi sẽ tiếp tục chia sẻ về điều khoản thứ 5, đó là sự lãnh đạo. Trong điều khoản số 5 này thì có phần 5.1 sự lãnh đạo và cam kết, 5.2 chính sách chất lượng, 5.3 vai trò trách nhiệm và quyền hạn. Mục 5.1 thì lại chia thành hai mục nhỏ nữa, đó là 5.1.1 khái quát, 5.1.2 hướng vào khách hàng. 5.2 chia ra làm hai mục nhỏ, đó là 5.2.1 thiết lập chính sách chất lượng, 5.2.2 truyền đạt chính sách chất lượng. Ôi, sao điều khoản 5 dài thế ông ơi? Thế thì tôi mới bảo điều khoản 4 là điều khoản ngắn nhất rồi. Cơ mà yên tâm, tôi sẽ chia sẻ cho mọi người một cách đầy đủ nhất và dễ hiểu nhất. Cho nên tôi sẽ bóc nhỏ từng hạng mục để truyền đạt cho mọi người nhé. Đúng rồi. Học liền một lúc chắc tôi tẩu hỏa nhập ma mất. Vậy thì ngày hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu với điều khoản 5.1.1 khái quát trong điều khoản lớn sự lãnh đạo cam quyết nhé. Nào chúng ta cùng bắt đầu luôn nha. What we do here is go back. Điều khoản 5 dành cho lãnh đạo cao nhất của công ty và tổ chức. Lãnh đạo cao nhất á? Là người nào trong công ty đấy không? Thì ông cứ tìm vị nào có chức vụ quản lý cao nhất, chịu trách nhiệm toàn bộ cho tổ chức ấy, thì đó chính là lãnh đạo cao nhất. Ồ, thế thì tôi biết rồi, chắc là ông tổng giám đốc của công ty tôi. Tùy thuộc vào công ty mà ông có thể xác định được lãnh đạo cao nhất. Video sau thì tôi sẽ giúp cho mọi người xác định rõ ràng lãnh đạo cao nhất là ai trong tổ chức nhé. Mục 5.1.1 yêu cầu lãnh đạo cao nhất phải chứng tỏ và cam kết với 10 yêu cầu cốt lõi. 10 yêu cầu cơ? Nhiều thế. Đó là A. Chịu trách nhiệm đối với hiệu lực của hệ thống quản lý chất lượng. B. Đảm bảo rằng chính sách chất lượng và mục tiêu chất lượng được thiết lập đối với hệ thống quản lý chất lượng và tương thích đối với bối cảnh và định hướng chiến lược của tổ chức. C. Đảm bảo tích hợp các yêu cầu của hệ thống quản lý chất lượng vào các quá trình hoạt động chủ chốt của tổ chức. D. Thúc đẩy việc sử dụng cách tiếp cận theo quá trình và tư duy dựa trên rủi ro. E. Đảm bảo sẵn có nguồn lực cần thiết cho hệ thống quản lý chất lượng. F. Trao đổi thông tin về tầm quan trọng của hệ thống quản lý chất lượng. G là đảm bảo hệ thống quản lý chất lượng đạt được các kết quả dự kiến. H là lôi cuốn sự tham gia, định hướng và hỗ trợ nhân sự cùng đóng góp vào sự hiệu lực của hệ thống quản lý chất lượng. I. Thúc đẩy cải tiến. G. Hỗ trợ các vị trí quản lý liên quan. Nghe vẻ lãnh đạo phải làm nhiều yêu cầu phết nhỉ? Bây giờ chúng ta cùng đi với nhau giải nghĩa chi tiết các yêu cầu này là như thế nào nhé. Với yêu cầu đầu tiên, PA, lãnh đạo chịu trách nhiệm đối với hiệu lực của hệ thống quản lý chất lượng. Lãnh đạo cao nhất không còn có thể được ủy thác cái trách nhiệm này cho ai khác nữa. Sao lại ủy thác nhỉ? Tự dưng ông lại nói thế là như nào? Thế ông có đọc ISO 9001 phiên bản 2008 chưa? Chưa ông ơi, sao thế? Ở phiên bản cũ tức là 2000 và 2008 thì người ta cho phép lãnh đạo cao nhất ủy thác, ủy quyền cho một người. Người này được gọi là đại diện lãnh đạo. Tức là trước đây không nhất thiết lãnh đạo cao nhất chịu trách nhiệm về tính hiệu lực của hệ thống. Nhưng sang phiên bản 2015 này nó bắt
ông lãnh đạo cao nhất phải chịu trách nhiệm trực tiếp cho hệ thống. Sao lại không cho phép ủy thác ủy quyền nữa nhỉ? Nếu muốn biết lý do tại sao thì tôi đã làm hẳn một video để giải thích vì sao ISO lại bỏ đại diện lãnh đạo đi rồi. Ông cứ tham khảo đi. Tóm lại ở cái ý này là lãnh đạo cao nhất phải theo yêu cầu của ISO là phải chịu trách nhiệm chính cho hệ thống quản lý chất lượng, thúc đẩy lãnh đạo các cấp liên quan tham gia và cùng cam kết đối với hệ thống quản lý chất lượng để các quá trình, quy trình được vận hành đầy đủ và hiệu lực. Họ sau đó cũng chính là người khuyến khích tất cả các nhân viên khác tham gia vào hệ thống. Chốt là hệ thống quản lý chất lượng có thành công hay là thất bại là trách nhiệm chính thuộc về lãnh đạo cao nhất, chứ không phải là một ai khác. Lấy chính là ý nghĩa của cái ý đầu tiên này. Chuyển sang ý thứ hai, ý B. Đảm bảo rằng chính sách chất lượng và mục tiêu chất lượng được thiết lập đối với hệ thống quản lý chất lượng và tương thích đối với bối cảnh và định hướng chiến lược của tổ chức. Giờ đây, lãnh đạo cao nhất phải đảm bảo xây dựng chính sách chất lượng và mục tiêu chất lượng. Thế trước đây không phải lãnh đạo cao cấp cao tạo ra, thế thì ai tạo? Nếu mà nói trước đây thì như ở đầu video, đó chính là do đại diện lãnh đạo tạo lập lên cái chính sách và mục tiêu chất lượng ở phiên bản trước. Nghe vẻ phiên bản này người ta tập trung vào lãnh đạo cấp cao ghê nhỉ. Để tạo ra chính sách và mục tiêu chất lượng thì lãnh đạo cấp cao phải xác định chúng tương thích với bối cảnh và định hướng chiến lược của tổ chức. Chúng ta sẽ thảo luận chi tiết hơn ở các yêu cầu tiếp theo của ISO 9001 thì cũng nhắc tới chính sách chất lượng và mục tiêu chất lượng. Nghe đâu hình như là phần 5.2 chính sách chất lượng và 6.2 mục tiêu chất lượng phải không? Đúng vậy. Và các bạn phải lưu ý rằng ở trong cái phần này thì trách nhiệm của lãnh đạo cao nhất là thiết lập và thông báo đầy đủ cho tất cả các nhân viên và các bên quan tâm về chính sách và mục tiêu chất lượng nha. Ý thứ ba, ý C. Đảm bảo tích hợp các yêu cầu của hệ thống quản lý chất lượng vào các quá trình hoạt động chủ chốt của tổ chức. Ở đây, ISO yêu cầu ban lãnh đạo phải đảm bảo tất cả các yêu cầu của hệ thống quản lý chất lượng đã được tích hợp đầy đủ vào các quá trình kinh doanh của tổ chức. Các quá trình này chính là các quá trình chính, quá trình quan trọng, cốt lõi. Mình đã giúp các bạn xác định các quá trình này ở video làm về phần 4.4 hệ thống quản lý chất lượng và các quá trình rồi. Các bạn có thể xem lại để hiểu hơn. Khi các bạn đã xác định được các quá trình rồi thì lãnh đạo cấp cao phải yêu cầu tất cả những người chịu trách nhiệm cho các quá trình đó triển khai và áp dụng theo các yêu cầu của hệ thống quản lý chất lượng vào. Mà yêu cầu của hệ thống quản lý chất lượng đây chính là yêu cầu của ISO 9001. Điều này có ý nghĩa quan trọng, đó là hệ thống quản lý chất lượng không còn được xem là dành riêng cho một chức năng đặc thù riêng biệt và chỉ áp dụng cho một bộ phận riêng biệt, đó chính là bộ phận chất lượng. Mà với yêu cầu này, hệ thống quản lý chất lượng sẽ bao trùm lên toàn bộ tổ chức, toàn bộ các phòng ban trực thuộc và làm việc dưới sự quản lý của tổ chức và lãnh đạo cấp cao. Và điều này cũng có ý nghĩa là hệ thống quản lý chất lượng là một công cụ quản lý kinh doanh của lãnh đạo cấp cao và được sử dụng rộng rãi trong tổ chức. Đúng là trước đây tôi cứ nghĩ hệ thống quản lý chất lượng là dành riêng cho phòng quản lý chất lượng mà thôi. Xài quá rồi. Yêu cầu tiếp theo của ISO 9001 đó là ý D. Thúc đẩy việc sử dụng cách tiếp cận theo quá trình và tư duy dựa trên rủi ro. Thế ông còn nhớ tiếp cận theo quá trình Process Approach và tư duy dựa trên rủi ro Risk-Based Thinking không? Có chứ, ông chia sẻ rất nhiều về hai cái công cụ này rồi. Nếu cần thì tôi cũng có thể xem lại ở các video trước thì là tôi cũng hiểu được. Theo yêu cầu của ISO 9001, ở điều này lãnh đạo cao nhất phải ưu tiên thúc đẩy việc sử dụng phương pháp tiếp cận theo quá trình và tư duy dựa trên rủi ro vào việc cải tiến trong công ty. Thông thường lãnh đạo có dùng thì các nhân viên dưới trướng mới dùng theo không ạ? Đúng thế. ISO muốn tất cả toàn bộ tổ chức sử dụng phương pháp tiếp cận theo quá trình và tư duy dựa trên rủi ro. Nhưng làm thế nào để mọi người đều sử dụng? Cách tốt nhất là bắt buộc lãnh đạo phải sử dụng, phải làm. Sau đó nó sẽ ảnh hưởng đến tất cả các nhân viên sẽ học theo và làm theo.
lãnh đạo cao nhất sẽ đi đầu, từ đó phát triển và nuôi dưỡng văn hóa chất lượng trong toàn bộ tổ chức. Và như thế, tiếp cận theo quá trình và tư duy dựa trên rủi ro sẽ được sử dụng rộng rãi. Ý thứ 5, đảm bảo sẵn có nguồn lực cần thiết cho hệ thống quản lý chất lượng. Tất nhiên, ban lãnh đạo phải đảm bảo rằng các nguồn lực đầy đủ cần thiết cho hệ thống quản lý chất lượng được xác định và sẵn sàng, sẵn có. Có thực mới vực được đạo mà. Trước đây cũng chính vì được ủy quyền ủy thác cho đại diện lãnh đạo, cho nên nhiều lúc hệ thống quản lý chất lượng lâm vào tình trạng bế tắc do thiếu nguồn lực cần thiết. Đúng rồi, đại diện lãnh đạo chứ có phải là lãnh đạo cao nhất đâu mà đủ nguồn lực cung cấp cho hệ thống. Đúng thế, cho nên bây giờ ISO cần vị lãnh đạo cao nhất sẽ là người chịu trách nhiệm và đảm bảo cho hệ thống quản lý chất lượng có đầy đủ nguồn lực. Khi nào thiếu hụt và cần nguồn lực thì lãnh đạo cao nhất sẽ là người trực tiếp chỉ đạo và cung cấp chúng cho hệ thống. Như thế thì hệ thống quản lý chất lượng mới vận hành thành công được. Như vậy là mình đã nói về 5 ý đầu tiên trong phần 5.1.1 này rồi, từ yêu cầu A cho đến yêu cầu E. Video sau mình sẽ nói nốt 5 ý còn lại từ F đến G cho mọi người nhé. Đúng rồi, hôm nay cứ nhẹ nhàng làm 5 cái ý này đi. Học luôn một cục, tôi sợ tôi không lốt hết được. Vậy thì mình sẽ làm video phần 2 cho 5.1.1 này nhé. Nếu các bạn thấy thích thì like và follow kênh của mình để mình có động lực ra thêm các video mới nữa. Hy vọng thông tin ngày hôm nay hữu ích cho các bạn. Các bạn nhớ đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nha. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Bye bye. Savannah, I'm coming home, Savannah.